chào các bạn đã quay trở lại với Nhật ký Forex. Thì cuối tuần đã đến và rất vui được gặp lại các bạn trong cái video nhận định cái xu hướng của tuần tới. Chúng ta sẽ lại tiếp tục cùng với nhau ngồi lại phân tích thị trường diễn biến suốt tuần qua và đưa ra một cái kế hoạch giao dịch cho tuần mới. Thì vẫn như thông lệ thôi, thì với cái chuỗi video nhận định thị trường này thì mình vẫn cứ tiếp tục là chỉ nhận định những cái cặp tài sản và tiền tệ mình giao dịch, nó là BTC trên USD, vàng, cặp GU và dầu. Thì có những tuần thì mình nhận định 3 cặp tiền, bởi vì có những cặp tiền là nó đang đi trong vùng sideways, nó không có rõ cái xu hướng và cái cơ hội, cho nên là mình sẽ không phân tích. Thì các bạn để tránh cái việc các bạn là FOMO. Đấy, thì những cái cặp tiền nào mà nó có đang rõ xu hướng, chúng ta có cơ hội tìm điểm vào thì mình sẽ cùng các bạn phân tích và tìm đi cái hướng đi của thị trường, chúng ta có những cái lệnh giao dịch tốt hơn. Thì tuần vừa rồi là một tuần mình nghĩ là khá thành công với cái kế hoạch mà mình và các bạn đã ngồi phân tích với nhau trong cuối tuần trước. Và cái diễn biến giá trong tuần vừa rồi là nó phản ứng, nó di chuyển nó khá đúng với những cái gì chúng ta đã phân tích. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với cái cặp tiền BTC trên USD. Thì tuần trước là cái lúc thời điểm mình phân tích cuối tuần nó nằm ở đây. Đấy, thì lúc thời điểm đấy thì mình với các bạn đã có phân tích là BTC hiện tại theo cái time frame H4 vẫn là một xu hướng tăng, và cái key level quan trọng nó vẫn nằm ở đây, vẫn nằm ở vùng 42.700 đô này, và nó đã tiếp cận cái vùng giá mà như mình nói, đó là một vùng giá có thể xảy ra cái phản ứng tranh chấp, đó là vùng bán mạnh của khung D. Các bạn nhìn sang bên này thì các bạn đấy, đây là cái đáy cũ của cái khung D, cho nên là lần từ trước thì các bạn đã có được một lệnh TP tại cái vùng 46.700 này rồi. Và tuần vừa rồi thì chúng ta lại tiếp tục theo dõi cái xu hướng của H4. Thì như mình đã nói như tuần trước là khi chúng ta đang đứng ở cái time frame H4, nó là một xu hướng tăng, nhưng giá lại đến được cái vùng mà có khả năng xảy ra tranh chấp mạnh, là cái khung, là cái vùng bán khung ngày, vùng đáy của khung ngày. Đấy thì là các bạn đã quan sát, nhưng mà chúng ta để đưa ra một cái sự ưu tiên hơn và cái hướng đi gọi là xác suất thị trường đi theo cao hơn, thì chúng ta vẫn cứ bám theo cái time frame hiện tại gần chúng ta nhất, đó là cái xu hướng của time frame H4 là một xu hướng tăng. Thì trong tuần trước thì mình cũng đã kẻ ra hai key level, một là key level chính và hai là cái key level như mình gọi là key level fake ở cái vùng 44.000 cho đến cái vùng 43.700 này. Thế thì mình cũng bảo các bạn là có thể canh buy một trong hai vùng này, khi giá mà hồi lại có cái tín hiệu buy lên thì chúng ta có thể canh buy. Đấy, thì đúng như cái nhận định của mình và các bạn thì giá nó đã hồi về cái key level fake, chính cái vùng giá 44.250 này, và nó có xảy ra cái cặp nến, là cặp nến đầu tiên là cặp nến nhấn chìm. Nó chưa nhấn chìm hẳn cái cây nến đằng trước, nhưng mà nó đã phản ứng rất mạnh, và tiếp theo là một cái nến bán xuống rất là mạnh, nhưng mà sau đó là một cái nến nhấn chìm thực sự, đã nhấn chìm hết cái lực bán của các cái cây nến trước đó và bật mạnh lên. Thì các bạn có thể là bật những cái khung thời gian nhỏ hơn khi giá về đến cái vùng mà chúng ta canh buy hoặc canh sell, cũng là cái vùng mà chúng ta xác nhận rằng ở đấy sẽ có khả năng xảy ra tranh chấp và đảo chiều xu hướng, thì chúng ta có thể là bật cái tham phối H1 lên, thì chúng ta có thể vào đâu đó được lệnh mua ở đây. Và chúng ta luôn luôn phải đặt SN, một SN an toàn là những cái SN đằng sau key level quan trọng, và những SN gọi là có sức an toàn, có sự ý nghĩa là chúng ta phải đặt sau các key level, những cái vùng mà có cái sự tranh chấp và cái việc đỡ giá của cái phe mà chúng ta đang đi theo, đó là phe mua, chứ chúng ta không thể đặt SN ở cái vùng giá nừng nơ, nó không có một cái lực đỡ thì chúng ta rất dễ bị dính SN. Trong cái trường hợp này thì với hai key level nó gần nhau này thì các bạn nào an toàn thì hoàn toàn có thể đặt sau SN, sau cái key level quan trọng là chúng ta an toàn nhất. Thì hiện tại là giá đã bật tăng mạnh trở lên, và tại cái thời điểm mình đang làm video đây thì giá cũng đang có hướng là phá qua cái vùng key level của khung D, một cái vùng đáy của khung D. Đấy, hiện tại thì giá đã phá đỉnh cũ của time frame H4, có nghĩa là xu hướng tăng tiếp tục được xác nhận. Đây, mình vào thì sang H1 thì mình thấy nến nó phá qua rồi, và cái cấu trúc thị trường nó đã thay đổi một chút, nó vẫn là cấu trúc tăng, nhưng cái key level quan trọng bây giờ nó không phải là ở đây nữa mà nó đã dịch chuyển đến đây rồi. Thì chúng ta bỏ cái này đi nhé, để cho nó đỡ bị rối mắt. Thị trường tiếp tục duy trì được cấu trúc tăng ở tại time frame 4, và cái key level quan trọng bây giờ là đây chứ không phải là cái key level bên dưới nữa, bởi vì giá đã phá qua đỉnh. Chúng ta sẽ vẽ lại cấu trúc thị trường ở cái đoạn này.
Ok, có một thay đổi là key level tịch chuyển lên thôi. Và bây giờ thì chúng ta TP ở đâu? Khi đã vào lệnh buy từ tuần trước thì tuần này các bạn nếu vẫn còn giữ lệnh thì chúng ta sẽ tìm cái điểm TP hợp lý. Thì nếu bật cái time frame đen lên thì chúng ta thấy là giá sau khi đi qua cái vùng giá đáy cũ này thì có thể xác suất cao là giá sẽ đi về đến cái vùng giá key level quan trọng của cái time frame giảm cùng ngày là vùng giá 58 đến vùng giá 60.000 này. Nhưng mà từ đây lên đấy khá xa, thì nếu những bạn nào mới cái tâm lý giữ lệnh nó chưa được tốt thì mình có một ý là chúng ta có thể TP theo cái Fibonacci. Đấy, như mình cũng đã sử dụng trong một video thì các bạn có thể là sử dụng cái Fibonacci để mình đo rồi mình đưa ra một cái TP nó gần hơn. Các bạn có thể là ổn định tâm lý hơn, bởi vì những bạn mới thì khó thể giữ được một cái TP xa. Ok, chúng ta sẽ chốt TP ở cái vùng đỏ này, cái vùng trừ 0.62 này. Đây là một cái TP mình gợi ý cho các bạn là khi các bạn đã vào được cái lệnh buy tại cái vùng giá 44.000 này rồi thì các bạn có thể TP đến đây, và chúng ta sẽ lúc khi TP rồi thì chúng ta có thể theo dõi thị trường. Nếu thị trường mà giảm điều chỉnh, chúng ta bật cái khung time frame H1 lên, nó có những cái cấu trúc tăng hình thành trong time frame H1 thì chúng ta có thể canh buy theo cái cấu trúc thị trường giống như mình đã tư vấn, đã cùng các bạn là phân tích trong những tuần qua. Đấy, còn đôi khi giá mà tiếp tục tăng mạnh lên thì chúng ta khi đã TP rồi thì các bạn không nên FOMO, chúng ta vẫn tiếp tục chờ. Cái phương pháp của mình và cái kế hoạch của mình đưa ra các bạn là chúng ta sẽ đi theo cái xu hướng chính của thị trường, nhưng chúng ta luôn luôn chờ giá retest lại. Sau khi phá qua đỉnh thì chúng ta luôn luôn chờ giá retest lại, hồi lại các cái vùng đỉnh cũ hoặc là các cái key level fake hoặc là cái vùng giá Fibonacci, thì chúng ta vào lệnh buy nó sẽ an toàn hơn, và cái điểm SN của chúng ta nó sẽ đủ an toàn và đủ rộng. Còn nếu chúng ta mà cứ giao dịch theo xu hướng mà chúng ta cứ mua lên liên tục theo xu hướng mà chúng ta không chờ những cái lúc giá hồi, thì có thể là trong những lúc chúng ta vừa vào định mua, thị trường có sự điều chỉnh hồi lại của giá thì cái lệnh của chúng ta, một là SN, hai là chúng ta sẽ phải chịu cái tài khoản lỗ rất là lớn. Đấy thì cá nhân mình có cái lời khuyên góp ý các bạn như thế. Thì các bạn có thể theo dõi cái kế hoạch, chúng ta vẫn tiếp tục canh buy BTC, và các bạn đã buy được rồi thì chúng ta sẽ giữ cái lệnh BTC này, có thể đến cái vùng 50 51.000 này các bạn có thể TP hoặc là TP 1/2. Còn đâu mục tiêu giá về dài hạn thì mình nghĩ giá sẽ di chuyển đến cái vùng key level của cái khung ngày này, key level quan trọng giảm khung ngày này, thì bắt đầu là giá sẽ có sự tranh chấp, và lúc đấy chúng ta sẽ theo dõi thị trường tiếp. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cặp vàng sâu USD. Thì hiện tại là vàng vẫn đang trong xu hướng tăng của time frame H1 và là xu hướng hồi. Đây là một xu hướng hồi so với cả xu hướng chính. Cái xu hướng chính của time frame H1 và H4 của vàng đang là xu hướng giảm. Vì sao là xu hướng giảm? Thì như mình với các bạn đã phân tích các cái tuần vừa rồi là vàng vẫn đang xu hướng giảm, cái cấu trúc thị trường của vàng vẫn đang như này. Cái là cái key level quan trọng của cái time frame H4 là cái vùng giá 1830 này. Chừng nào mà giá vẫn nằm dưới cái key level này thì ở tại time frame H4 chúng ta vẫn xác nhận xu hướng chính của thị trường vẫn là một xu hướng giảm. Còn đâu trong time frame H1 thì chúng ta cũng đã xác nhận rồi là sau khi cái key level tăng của time frame H1 bị phá vỡ ở cái vùng giá 1780 này, và bây giờ H1 cũng là một xu hướng giảm, và cái key level của H1 đang trùng với key level của H4 hợp lý ở tại vùng giá này, thì có nghĩa là cứ giá mà vẫn còn nằm ở dưới cái key level của H4 trùng với H1 ở vùng 1830 này thì xu hướng chính của thị trường tại cái thời điểm mà chúng ta đang nhìn vẫn là một xu hướng giảm. Các bạn cứ ghim cái điều đó vào trong đầu để các bạn có thể nói là các bạn tập trung vào cái việc tìm cái điểm để canh sell, chứ chúng ta không tập trung canh buy. Thì trong cái tuần trước thì mình cùng các bạn cũng đã phân tích là khi giá hồi lại, nếu không có xu hướng rõ ràng thì chúng ta sẽ không vào lệnh mua, và chúng ta chỉ chờ cơ hội để chúng ta buy lên thôi. Đấy, nhưng mà hiện tại thì trong cái tuần vừa rồi là vàng nó đã hồi lên bằng một xu hướng tăng, thì mình cũng gợi ý các bạn là các bạn có thể canh mua ở một là cái đỉnh cũ, hai đó là cái key level quan trọng đây, và ba đây là một key level fake. Đấy, nếu các bạn vào lệnh được ở key level fake này các bạn sẽ DSL sau đây. Nhưng mà giá vàng tuần vừa rồi là nó ở đây và nó đi thẳng lên cái vùng giá mà mình với các bạn đã cùng canh sell, đó là cái vùng đáy cũ của cái time frame H1 cũng là time frame H4, là cái vùng giá 1795 này. Đấy, thì tuần vừa rồi thì chúc mừng các bạn nào đã có một cái lệnh sell. Nếu các bạn sell được ở cái vùng giá này, khi giá tiếp cận đến cái vùng giá
mà chúng ta xác nhận là có khả năng xảy ra tranh chấp, chính là cái vùng giá 1795 này, thì nó đã xảy ra cái bộ nến đảo chiều rất là mạnh. Như mình hay nói đấy là cái phương pháp Price mình sử dụng là theo cấu trúc thị trường và đợi giá xác nhận tại các cái vùng giá key level, cái vùng giá mà xảy ra cái sự đảo chiều và tiếp diễn cái xu hướng ấy, thì chúng ta sẽ đọc nến. Thì tại đây nó đã xảy ra cái bộ nến nhấn chìm, nến tăng đi lên và yếu dần, sau đó là xuất hiện một cái nến đỏ và cuối cùng là một cái nến đỏ nhấn chìm, xác nhận cho cái việc là phe bán đã vào cuộc rất mạnh và phe mua đã bị thất bại ở đây. Thì các bạn nào đã vào được cái lệnh buy trong tuần vừa rồi thì các bạn hoàn toàn có thể là giữ cái TP đến cái vùng đây, cái vùng giá trắng này mình kẻ, thì đây chính là cái key level tăng của cái tham phim H1. Mình bỏ cái này đi cho các bạn đỡ rối nhé. Đây, trước thì key level xu hướng tăng của tham phim H1, xu hướng hồi nhé, mình nói lại là xu hướng tăng của tham phim H1 hồi nó ở đây, và hiện tại nó đi này thì mình sẽ vẽ lại thêm cái cấu trúc giá ở đây, nó hồi xuống và nó đi lên đây. Ok, và cái key level quan trọng của cái tham phim H1 của cái xu hướng tăng hồi là nó dịch chuyển đến đây rồi. Như vậy bây giờ chúng ta sẽ xử lý cái lệnh sell của tuần trước như thế nào. Thì nếu các bạn mà vẫn còn đang giữ cái lệnh sell của tuần trước thì mình khuyên các bạn là có thể TP ngắn và TP an toàn ở đây. Nó cũng có thể được cái tỷ lệ R2, R3 đấy. Là các bạn có thể TP ở cái vùng giá này thôi trong đầu tuần tới. Và chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi cái phản ứng giá ở cái vùng tranh chấp này. Vì sao mình lại bảo các bạn là TP ở cái vùng giá này thôi, để nó an toàn là vùng giá 1773 này, 1774 này. Bởi vì cái xu hướng của H4 và H1 đang là xu hướng giảm, là xu hướng chính. Nhưng cái xu hướng hồi, cái đường giá hồi lại gần với chúng ta nhất thì lại đang là một xu hướng tăng. Mặc dù nó là hồi nhưng mà nó lại hình thành xu hướng có đỉnh đáy rõ ràng, cho nên là nó cũng rất là mạnh. Và tại các cái vùng mà tranh chấp mạnh, key level quan trọng, thì cái vùng giá đấy là chúng ta phải hết sức thận trọng, bởi vì giá hoàn toàn có thể tiếp tục. Bởi vì cái xu hướng hồi đấy nó chỉ kết thúc khi nào mà cái giá nó lại phá qua được cái vùng mua, cái nơi mạnh nhất của cái phe mua ở tại cái thang phase H1, đó là cái vùng giá này, cái vùng giá 1773 này. Thì lúc đó xu hướng của H1 lại chuyển thành xu hướng giảm, lại cùng chiều với cái xu hướng của H4. Thì lúc đấy chúng ta vào lệnh sell, nó sẽ làm một cái tỷ lệ thắng cao nhất. Còn hiện tại thì nó đang ở vùng giá tranh chấp, như mình các bạn phân tích, đó là cái vùng đáy cũ của tham phase H4 và cái key level tăng của H1. Thì các bạn đã vào được cái lệnh sell ở cái key level của H4 này, cái vùng đáy cũ của H4 này, thì hoàn toàn các bạn có thể TP đến đây thôi, là một TP an toàn. Và khi giá nó đang đi sideways ở trong cái vùng này thì các bạn nên có thể kéo entry, kéo cái SL của bạn về entry để đảm bảo sự an toàn. Nếu mà chúng ta không kiếm được lợi nhuận trong lệnh này thì chúng ta cũng sẽ bảo toàn được và chúng ta không bị mất tiền. Vì hoàn toàn là giá có thể chạm đến cái key level này mà chúng ta không đặt TP tại đây, giá có thể bật mạnh trở lên và có thể là phá qua cái SL của chúng ta. Đấy, thì để cái giao dịch của các bạn an toàn hơn, chúng ta có thể kiếm được tiền trong dài hạn, thì cái yếu tố an toàn là cái yếu tố chúng ta nên đưa lên hàng đầu. Còn yếu tố lợi nhuận chúng ta có thể xếp sau. Đấy, thì hiện tại là giá vàng đang xảy ra cái việc là đi sideways, tranh chấp trong cái biên độ hẹp giữa cái vùng bán mạnh đáy cũ của H4 và cái key level tăng của H1. Nên là các bạn hoàn toàn là có thể là tham khảo cái phương án của mình. Đó là chúng ta sẽ kéo cái entry về đến cái vùng kéo cái L về đến entry. Có thể là giá nó sẽ đi theo cái kênh này, cái kênh giá này là nó sẽ đi xuống đến cái TP mà mình gợi ý cho các bạn. Và sau khi giá cái tuần tới nó đã đi đến cái TP rồi mà nó bật lên thì chúng ta sẽ có thể là không vào lệnh buy. Chúng ta sẽ đợi, nếu mà muốn vào lệnh buy thì các bạn sẽ đợi giá phá hẳn qua cái vùng đáy cũ này. Và lúc đấy chúng ta sẽ xác nhận rằng giá nó sẽ hướng tới cái vùng key level quan trọng H4 này. Thì lúc đấy chúng ta sẽ canh buy theo cấu trúc tăng của H1. Đấy là cái kế hoạch của tuần tới. Là nếu giá không phá xuống mà phá lên thì chúng ta tiếp tục canh buy theo time frame H1 xuống tăng, và chúng ta sẽ TP tối đa đến cái vùng key level quan trọng H4, chính là cái vùng giá 1830 này. Còn cái hướng mà mình nghĩ là giá nó sẽ đi cao hơn, xác suất hơn là nó đi theo cái danh này và nó sẽ phá qua được cái key level quan trọng của xu hướng tăng H1 đang gần chúng ta nhất, để nó sẽ hợp lưu thành xu hướng giảm với H4. Thì lúc đấy chúng ta sẽ tiếp tục canh sell. Thì đầu tiên các bạn cứ TP giúp mình cái lệnh mà tuần trước chúng ta vào sell được, thì ở đây nó sẽ là an toàn và chúng ta sẽ
đảm bảo được cái lợi nhuận là chuyển về tài khoản của chúng ta. Còn nó lợi nhuận vẫn còn đang nằm thị trường thì chưa phải là lợi nhuận của chúng ta, mà hiện tại nó là trạng thái, nó chỉ là đang trạng thái lệnh của bạn đang dương thôi. Và sau khi nó phá qua rồi thì các bạn hoàn toàn có thể đợi giá hồi lại những cái vùng giá mà nó xảy ra cái việc là tranh chấp đảo chiều thì chúng ta sẽ vào lại. Đấy, ví dụ như giá nó phá qua đây, giá nó phá qua xuống dưới này thì chúng ta sẽ đợi canh lại và chúng ta sell xuống, thì lúc đấy nó sẽ an toàn có thể nhất. Thế thì với con vàng thì các bạn mình sẽ đưa ra cái nhận định và cái kế hoạch của mình như vậy, thì các bạn có thể tham khảo. Đến tiếp với cặp GU thì cái tuần vừa rồi thì mình xin chúc mừng các bạn nào đã có thể đủ cái tâm lý giữ được cái lệnh dài. Thì cái tuần vừa rồi là cái tuần mà mình và các bạn đã nhận định là cái GU nó đang ở cái vùng sell, vùng bán của cái tham phím H1 cũng như là tham phím H4 ở cái vùng giá 1386, 1387 này. Thì mình cũng đã bảo các bạn là ngay đầu tuần chúng ta có thể canh sell khi có tín hiệu lớn, và các bạn có thể là giữ cái TP đến cái vùng giá 1.36 này, đó là cái vùng đáy cũ của tham phím H4. Thì chúng ta sẽ TP ở đây, sau đó chúng ta chờ biết cái giá. Trong tuần vừa rồi thì con GU nó đi rất đúng với kênh chúng ta và gần như nó đi một mạch, nó có cái việc là giá hồi lên một đoạn thôi. Thì tuần vừa rồi thì mình thấy là các bạn nào mà giữ được thì cái tuần vừa rồi chúng ta có thể ăn được 240 pip với cặp GU, là một cái tuần rất tuyệt vời, bởi vì GU trước đó đã sideways rất lâu. Còn tuần vừa rồi là cái tuần mà GU đi rất rõ xu hướng. Thì chúc mừng các bạn đã xem và theo dõi cái kế hoạch của mình trong tuần trước. Thì hiện tại bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục như thế nào? Với cái cặp GU này hiện tại thì giá đã về đến cái vùng giá mà mình xác nhận là có thể xảy ra cái việc tranh chấp đảo chiều của xu hướng. Có thể đấy nha các bạn nhé, chứ còn không phải là cứ về các vùng giá này là giá đảo chiều đâu, giá hoàn toàn có thể phá qua. Đấy, nhưng mà tại các cái vùng này thì chúng ta lên đóng các cái lệnh mà chúng ta đã có lợi nhuận rồi, và chúng ta có thể theo dõi xem cái phản ứng giá như nào để chúng ta có thể đi theo cái gọi là cái tín hiệu thị trường có cho những tín hiệu mới. Thì hiện tại là trong tham phím H4 chúng ta vẫn đang làm một xu hướng giảm. Chừng nào giá chưa phá qua được cái key level này thì ở cái tham phím H4 này, cặp tiền GU này, chúng ta vẫn xác nhận đang là một xu hướng giảm. Ok các bạn. Đấy, hiện tại thì bởi vì giá nó hồi lên, nó không rõ xu hướng, mình xét tại tham phím H4 thì giá hồi lên một mạch, không rõ xu hướng, cho nên là cái key level này vẫn tiếp tục là cái key level quan trọng. Chừng nào mà giá phá qua được đây thì cái key level quan trọng nó sẽ thay đổi. Thì khi đấy là các bạn sẽ cùng điều chỉnh lại cái cấu trúc thị trường của tham phím H4. Còn hiện tại thì trong cái tham phím H4 cấu trúc giảm nó vẫn đang tiếp diễn và có cái key level nó có sự thay đổi một chút. Ok, mình dịch cái này xuống đây. Đây chúng ta đã thấy là giá hồi lại và phá qua đáy cũ. Thì chúng ta tạm thời là di chuyển cái key level, và đây sẽ là cái key level của H1, tham phím H1 này. Đây, trong tham phím H1 thì các bạn thấy là giá đã phá qua đáy rõ ràng, hồi lên. Giá hồi lên được rất rõ ràng. Đây không phải là một cái vùng đi ngang, mà đây là vùng rồi rất rõ ràng. Thì hiện tại là đây là cái key level quan trọng của cái tham phím H1. Ok các bạn, đây là cái key level quan trọng của H1 và đây là cái đáy cũ. Thì kế hoạch của trong tuần tới thì như này. Thì giá nó đã về đến cái vùng giá mà xảy ra cái việc tranh chấp của H4 và H1, nhưng mà chúng ta vẫn đang ưu tiên hơn là cái xu hướng chúng ta đang đi theo, đó là cái xu hướng giảm của tham phím H4 và cũng như là tham phím H1. Thì tại đây là nó đang có một cái vùng key level quan trọng của tham phím H1, là cái nơi bắt đầu của xu hướng giảm dẫn đến cái đáy thấp nhất này, và cái vùng giá đáy cũ mà giá nó vừa phá qua. Thì chúng ta hoàn toàn trong tuần tới là chúng ta có thể tiếp tục canh sell GU, và chúng ta có thể đợi giá GU hồi lại lên đến đây, chúng ta canh sell xuống, hoặc là chúng ta có thể đợi giá GU hồi lại lên đến đây và chúng ta canh sell xuống. Thì đây sẽ là hai cái nơi mà chúng ta sẽ canh sell GU trong tuần tới, đó là cái đáy cũ và cái key level quan trọng của cái tham phím H1. Và chúng ta nếu mà chúng ta có thể vào sell được thì chúng ta có thể tiếp đến đâu. Thì ở tham phím H4 này chúng ta đã thấy là giá đã chạm vào cái đáy này rồi, và nếu lần tới giá phá qua được thì chúng ta có thể nhìn rộng hơn vào cái tham phím ở khung ngày. Ok, khung ngày thì nó đã phá qua cái đáy này rồi, thì chúng ta sẽ nhìn thấy ngay là giá đang có cái xu hướng, nếu phá qua được cái đáy này thì giá nó sẽ, cái vùng mục tiêu giá tiếp theo nó sẽ về đến đây. Ok, thì vậy là trong tuần tới nếu các bạn canh sell được GU thì chúng ta có thể
là TP tại đây là một cái TP mình nghĩ cũng là cái TP hợp lý. Đây là một cái TP của GU mình gợi ý trong cái tuần tới, thì các bạn hoàn toàn có thể tham khảo là chúng ta sell GU được thì chúng ta sẽ TP về cái vùng giá này, vùng giá 1.34 này, 1.35 này là cái mục tiêu giá tiếp theo sẽ đi tới theo cái tham phim H1 cũng như tham phim H4. Thì khi giá hồi về được đến cái vùng key level này thì các bạn hoàn toàn có thể quan sát các cái tín hiệu nến price nó xảy ra tại đây, thì các bạn có thể là vào cái lệnh sell theo cái xu hướng của H1. Thế thì là kế hoạch của mình trong tuần tới là chúng ta vẫn tiếp tục canh sell GU, và cái SL an toàn nhất chúng ta vẫn là cái SL sau cái key level quan trọng này. Đây vẫn là một cái SL an toàn với cặp GU, và cái TP mình thấy là hợp lý, là cái vùng giá và giá sẽ tiếp tục đi đến là cái vùng giá 1.35 này. Các bạn hoàn toàn có thể tham khảo cái kế hoạch này. Chúc mừng một lần nữa, mình xin chúc mừng các bạn đã được kiên trì giữ được cái cặp GU trong tuần vừa rồi, ăn được 240 pip. Rồi, tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với cặp dầu. Thì tuần này thì mình thấy là dầu nó đang đi cái xu hướng giảm của dầu vẫn tiếp tục đang tiếp diễn rất khá mạnh. Thì chúng ta nhìn trên biểu đồ ngày này, chúng ta hoàn toàn có thể thấy ngay được rằng là giá đã phá qua cái vùng đá đỉnh cũ của cái tham phim ngày. Cái xu hướng tăng trước đó chính là cái vùng giá này, vùng giá 66 đô này. Thì mục tiêu giá tiếp theo các bạn hoàn toàn có thể đoán được và nhận định được, chúng ta là giá dầu nó sẽ tiếp tục đi xuống đến cái vùng giá 58 đô này. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào cái tham phim nhỏ hơn để chúng ta tìm cái cấu trúc thị trường và cũng như xác nhận được cái vùng mua vùng bán hợp lý. Ok các bạn, thì hiện tại là giá dầu nó đã phá qua cái đỉnh, cái đáy cũ của cái tham phim H4. Thì hiện tại là cái xu hướng của tham phim H4 vẫn tiếp tục là xu hướng giảm, và mình vẽ cái cấu trúc thị trường của tham phim H4 này các bạn nhìn nhé. Các bạn, hiện tại là cấu trúc của thị trường của tham phim H4 nó đang như thế này, và đây là cái key level quan trọng của cái xu hướng giảm của H4 là cái vùng giá 69 này. Đây chính là cái vùng giá dẫn đến cái đáy thấp nhất hiện tại, và một cái key level mình sẽ bật cái khung tham phim H1 lên thì các bạn sẽ nhìn thấy, và đây là cái key level của cái tham phim H1, key level quan trọng của cái xu hướng tham phim H1, và nó cũng sẽ là cái hợp lưu với cái key level fake của tham phim H4, giống như cái trường hợp cặp BTC đấy. Các bạn nhớ lại cái cấu trúc của BTC, các bạn sẽ thấy đây là key level quan trọng của cái xu hướng giá H4, và đây là cái key level quan trọng của cái xu hướng H1, nhưng nó đồng thời hợp lưu với cái key level fake của cái tham phim H4 của cặp dầu. Cho nên hoàn toàn là trong tuần tới chúng ta sẽ tiếp tục canh sell dầu, và cái lời canh sell chúng ta sẽ có 3 cái lời canh sell. Thì theo cá nhân mình, xác suất dầu nó có thể quay lại một trong hai nơi này là sẽ cao hơn cái key level quan trọng. Một, chúng ta sẽ canh sell tại đây là cái đáy cũ này, sau khi giá rất nhiều lần, một lần, hai lần, và đến lần thứ ba giá mới phá qua được, thì cái đáy cũ này lần tới này thì nó sẽ là một cái vùng kháng cự rất mạnh, một cái vùng bán rất mạnh. Sau khi là phe bán đã phá qua thì sau khi giá hồi về đây thì xe bán sẽ nhảy vào, mình nghĩ là khá là mạnh. Thì đây cũng là một cái vùng mà chúng ta có thể canh sell dầu khá tốt. Và hai chính là cái key level fake này, chính là cái vùng giá key level fake này, và cái vùng giá key level quan trọng của tham phim H1 và cũng là key level fake của tham phim H4. Thì đây sẽ là hai cái vùng giá mà mình nghĩ là xác suất rất cao trong tuần tới là con dầu nó sẽ hồi lại, thì chúng ta sẽ tiếp tục canh sell. Và các bạn vẫn cứ là TP đến cái vùng giá, chúng ta đang xác định mục giá của dầu là TP đến cái vùng giá 59-58 đô này. Đấy, thì đây sẽ là một cái TP hợp lý. Còn SN thì các bạn có thể là khi các bạn sell ở đây thì các bạn SN sau đây, sau cái key level quan trọng, sau cái đáy cũ này, đây là một cái lệnh. Ở đây nếu các bạn vào sell ở đây thì các bạn SN vào đây, và một cái lệnh cuối cùng các bạn hoàn toàn có thể vào sau cái key level quan trọng này. Đây là cái nơi bán mạnh nhất của cái phe bán trong cái tham phim H4. Đấy, thì các bạn hoàn toàn có thể là canh 3 nơi này để chúng ta sell xuống khi giá quay lại phản ứng và xảy ra cái cấu trúc, cái dấu hiệu price từ nến, những mô hình nến ở chiều mạnh, thì các bạn có thể sell xuống. Thì cấu trúc hiện tại vẫn đang là một cấu trúc giảm của tham phim H4, và tham H1 cũng đang hợp lưu giảm. Chúng ta đang có một cái xu hướng giảm rất là mạnh, cho nên chúng ta chỉ canh sell thôi. Các bạn nên nhớ trong đầu là chúng ta ghim vào trong đầu là hiện tại
cấu trúc của H4 đang giảm thì chúng ta chỉ canh sell. Và những cái nơi canh sell thì mình cũng đã cùng các bạn phân tích. Và cái điểm TP hợp lý, chúng ta sẽ lựa chọn cái điểm TP hợp lý. Vì sao? Chúng ta phân tích biểu đồ thì bản chất cuối cùng của chúng ta cũng chỉ là tìm 3 cái điểm. Một là cái điểm entry, là cái điểm vào lệnh. Hai là cái điểm SN an toàn. Và ba là một cái điểm TP hợp lý. Bởi vì rất nhiều bạn là có cái điểm entry tốt hay một cái SN an toàn rồi, nhưng các bạn TP nó quá xa, cái kỳ vọng của các bạn quá xa thì các bạn cũng khó đạt được cái TP và giá sẽ hồi lại, thì các bạn một là sẽ mất lợi nhuận, thậm chí nhiều bạn là sẽ bị cắn cái N. Hai là nếu các bạn TP quá ngắn thì về dài hạn các bạn cũng sẽ khó khăn hơn, các bạn sẽ phải nâng cái tỷ lệ thắng của các bạn lên. Bởi vì các bạn nếu cái tỷ lệ risk reward của các bạn tỷ lệ 1-2 thì các bạn chỉ cần chiến thắng 40% là các bạn có thể hòa vốn, 40% tổng số lệnh. Đấy, nhưng mà nếu các bạn nâng được cái tỷ lệ thắng của các bạn lên 1-3 thì các bạn chỉ cần chiến thắng 33% thôi là các bạn đã có ok rồi, trên 33% là các bạn đã có lợi nhuận. Đấy là trong 10 lệnh các bạn chỉ cần thắng 3,3 lệnh là các bạn đã có lợi nhuận nếu các bạn để tỷ lệ risk reward là 1-3. Cho nên là cái điểm TP là một cái điểm mà mình nghĩ là các bạn cũng cần phải lưu ý. Bởi vì đặt xa quá thì chúng ta khó chạm TP, nhưng đặt gần quá thì chúng ta sẽ phải nâng cái tỷ lệ thắng của các lệnh lên, chúng ta sẽ bị áp lực hơn. Nên là một cái TP hợp lý là nó sẽ làm cho cái chiến thuật và cái kế hoạch giao dịch của chúng ta nó sẽ nhẹ đi rất nhiều. Thì ok, thì cuối tuần thì chúc các bạn có một tuần mới giao dịch hiệu quả. Và dịch bệnh thì đang rất là phức tạp, rất là mong các bạn là giữ gìn sức khỏe và luôn bình an trong mùa dịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tuần tới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe hết video. Các bạn hãy đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được video nhanh nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.